Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau nấu món trà sâm bí đao thơm ngon, mát lành cho mùa hè oi bức này nha. Công thức đơn giản nhưng hiệu quả, thành phẩm ngọt thanh, mùi thơm dễ chịu và rất tốt cho sức khỏe. Nguyên liệu hoàn toàn tự nhiên. Ngày hè nóng bức mà được uống một ly trà sâm mát lạnh thì tỉnh hẳn người ra luôn đó. Nào chúng ta cùng vào bếp nấu cho cả nhà thưởng thức thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để nấu món trà sâm bí đao, mình có ở đây là trái bí đao. Trái bí này khoảng 2,5 kg đó các bạn. Trái bí già khi nấu, nước bí sẽ ngọt hơn là bí non nha các bạn. Bí già là vỏ dày và cứng nè, bên ngoài nó có một lớp phấn trắng như thế này. Mía thì mình dùng 3 đoạn. Mía này là mía thanh diệu, các bạn dùng mía nào cũng được ha. 200 g lá dứa, mình cũng rửa sạch và bó lại cho gọn là được. Thêm 500 g đường phèn cho nước ngọt thanh ha. Và thêm vài miếng thục địa khoảng 60 g. Thục địa có rất nhiều công dụng tốt cho sức khỏe, như là ngăn ngừa loãng xương, ổn định đường huyết, chống lão hóa, kháng viêm, vân vân. Tuy vậy chúng ta cũng không sử dụng nhiều quá, nước sẽ bị đen nhìn không ngon nha các bạn. Những liều lượng để nấu trà không cần phải chính xác đâu. Các bạn có thể dùng nhiều hơn hoặc ít hơn một chút xíu, không sao cả. Trái bí này thì mình cắt thành từng khoanh, dày khoảng 2,5 cm. Các bạn cắt dọc cũng được, tùy thích nha. Dùng muỗng lấy sạch phần ruột bỏ đi, vì phần này sẽ làm nước bí có vị chua đó các bạn. Bây giờ mình đem mía và bí đi nướng nha. Để than hạ nhiệt một chút rồi mình nướng rất là dễ. Mình cho bí lên và nướng luôn nè. Khi thấy bí trong lại và hơi xém như thế này là được rồi. Chút nữa mình rửa sạch và cạo bỏ cái phần cháy này rồi mới nấu nha. Rỡ đều cây mía. Khi nào thấy phần vỏ sậm lại và nghe thoảng mùi thơm là được ha. Hoặc bạn có thể lùi mía ở dưới tro nóng cũng được nha. Người ta thường nói ngọt như mía lùi đó các bạn. Mía sau khi nướng xong các bạn chẻ nhỏ ra như vậy ha. Mía và bí được nướng lên khi nấu trà rất là thơm nha các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể bỏ qua công đoạn này cũng được, nhưng mà nó sẽ giảm mùi thơm đi ít nhiều đó nha. Sau khi chuẩn bị mọi thứ, mình cho vô nồi để nấu luôn nè. Cho mía, la hán quả, các bạn nhớ bẻ ra ha. Cho nó dễ ra nước thơm nha. Thục địa, bí đao nè. Rồi mình cho nước vào. Với liều lượng nguyên liệu như trên, mình dùng 5 lít nước để nấu ha. Mình nấu với lửa vừa. Khi nước sôi khoảng 30 phút thì mình cho lá dứa vào. Và hạ lửa nhỏ, mình nấu thêm khoảng 15 phút nữa nha. Khi bí chín mềm là đã ra hết chất ngọt rồi các bạn. Mình vớt tất cả ra. và thêm vào 1 muỗng cà phê muối.
Lúc này mình mới cho đường phèn vào nha. Khuấy tan. Và mình nấu thêm 3 phút nữa cho đường tan hoàn toàn. Rồi mình tắt bếp luôn ha. Mình đã hoàn thành xong nồi sâm bí đao thơm ngon rồi đó các bạn. Nước sâm bí trong và có màu nâu vừa phải, không quá đen. Có mùi thơm dịu đặc trưng của sâm bí, nghe là nhận ra ngay, có vị ngọt thanh nhẹ rất dễ chịu. Các bạn có thể lược lại, loại bỏ cặn, cho ra ly và dùng thôi. Có thể uống nóng hoặc lạnh đều ngon. Cho thêm ít đá vào làm ly sâm lạnh nè. Mùa hè oi bức uống một ly sâm mát lạnh, thơm dịu, thanh mát thì rất là đã khát luôn. Bao nhiêu mệt mỏi đều tan biến. Chờ nguội hẳn rồi mình chiết vào chai, cho vào ngăn mát tủ lạnh bảo quản. Chúc các bạn nấu thật ngon và có mùa hè thật vui vẻ thoải mái cùng gia đình thương yêu nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!